Cái video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cũng như test đến các bạn âm thanh của cái bộ rè bao BA5 và CA5 đến từ thương hiệu khá là nổi tiếng của Nhật Bản, Nakamichi. Với cái bộ rè bao này nó có công suất là 500W và hệ thống sò chạy trong cái con Power BA5 này lên đến 24 con sò thẳng Sanken, tổ nguồn rất là lớn. Lát nữa mình sẽ mở lại cho các bạn xem trước khi mình test âm thanh. Thì cái rè bao này nó hoạt động theo cái quy tắc là bát trép tự động nha các bạn, chúng ta không có chỉnh bát trép trên cái rè, thì cái mạch của nó tự cân chỉnh rất là hợp lý rồi. Thì cá nhân mình nghe thấy thì nó hợp lý hơn khi chúng ta chỉnh bát trép trên những cái rè khác rất là nhiều. Và cái bao này thì nó là một cái dòng bao mà nằm trong cái phân khúc high-end, nó sau này nó còn ra BA7 và BA70 nữa, thì những cái dòng đó rất là mắc tiền. So với cái bộ này thì tầm giá bộ này chúng ta chơi rất là hợp lý hơn. Mình sẽ quay gần cho các bạn xem. Nói chung là do màu đen nên các bạn xem nhìn thấy không rõ, nhưng mà bạn nào cần thì mình sẽ chụp hình gửi Zalo cho xem. Còn lát nữa mình mở bên trong thì nội thất nó cực kỳ đẹp mà xanh sáng bóng, thì các bạn xem sẽ thấy là rất là rõ. Cái bao này thì công suất ra loa nó dao động tùy cái ohm của loa. Đối với ohm loa 8 ohm thì nó ra là 200W. Đối với ohm loa 4 ohm thì nó ra là 400W. Còn công suất tiêu thụ là 500 nha các bạn. Các bạn lưu ý là cái bao này nó chơi trực tiếp, phải bắt buộc phải chơi qua rè, nó không có cái nút chỉnh lớn nhỏ phía sau, bắt buộc phải chơi qua rè. Đây là hệ thống tản nhiệt, những cái thanh sắt này vừa có tác dụng trang trí vừa có tác dụng tản nhiệt. Đây là phía sau của nó. Đây là cái giắc mạ vàng, giắc này giống như những cái đầu CD như đèn ông X135 mã hoặc là đầu CD Sony 303, 307 SR, thì nó được mạ vàng và nó được bọc một cái cọc chống nhiễu ở bên ngoài. Giắc bắp chuối. Con này là hàng Nhật Bản nhưng mà sản xuất xuất ra thị trường Mỹ. Vẫn sản xuất tại Nhật thôi nhưng mà xuất ra thị trường Mỹ các bạn. 120V và 500W này. Đó, mỗi cái nó đều có tem bát, có nghĩa là đã kiểm tra kỹ bởi kỹ sư làm lắp ráp cái lên cái này. Rồi bây giờ mình sẽ mở bên trong cho các bạn xem trước khi test một bản nhạc. Trước khi bắt đầu test âm thanh cái bộ rè bao này thì các bạn cùng nhau xem lại cái nội thất của cái nó một chút nhé. Thì cái bao này nó chạy hai cái cục tụ to bằng hai lon sữa bò luôn, cực kỳ to, tụ 47.000 của Nick Chicken, và một cục tấn phô cực kỳ chà bá lửa luôn, cục tấn phô nồi của Nakamichi sản xuất luôn. Và cái hệ thống mỗi bên mỗi vế làm hai, mỗi vế là 12 con sò Sanken, thì hai vế là 24 con nha các bạn. Phía trước này cũng hệ thống mạch xử lý cực kỳ hay nữa. Thì cái bộ rè bao này nó hoàn toàn nguyên bản, không có một tì vết, một mí hàng, một chấm hàng nào nha các bạn. Quay cho các bạn xem cực kỳ rõ luôn. Hôm bữa mình đã quay cho các bạn xem rồi, nhưng mà thì cái video này mình test lại âm thanh thì mình vẫn quay lại lần nữa cho các bạn xem, để bạn nào không có biết cách coi lại video trước thì coi cái này thôi. Thành ra cái video này mình không có nói, không có quay quá nhiều, mình coi các bạn xem vậy thôi, không có nói nhiều nữa. Giờ mình test âm thanh thôi, các bạn xem biết là rin thôi. Đảm bảo các bạn không rin thì mình sẽ đền cho. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ test âm thanh nhé. Một trái là 20 triệu. Lệ mãi thương về cố hương xa vời, lệ nhớ mong ai mở trang giấy. Mưa tuôn trong tim suốt năm cánh dài, từng hạt buồn đau tí tách hiên ngoài. Lệ đã âm thầm khóc đêm không nhà, lệ thiếu tơ duyên thành mưa đá.
cô đơn đêm khuya dưới cơn mưa gào. Lời hẹn đầu tiên mới như hôm nào. Có giấc mơ về quê cũ, thấy em xa cuộc vui, đèn hát hiu soi dáng gầy cô nữ. Lệ khóc cho đầy nhớ thương, lệ ướt duyên tình vẫn vương, bên ngoài gió mưa sao buồn vắng thưa. Buồn chất lên đầy bước chân giang hồ, bờ mắt rêu xanh màu nhung nhớ. Con tim ta hương thiết tha mong chờ, một nhịp cầu duyên nối qua đôi bờ. Lệ đã âm thầm khóc đêm không nhà, lệ thiếu tơ duyên thành mưa đá. Cô đơn đêm khuya dưới cơn mưa gào, lời hẹn đầu tiên nhớ như hôm nào. Có giấc mơ về quê cũ, thấy em xa cuồng vui, đèn hát hiu soi dáng gầy cô nữ. Lệ khóc cho đầy nhớ thương, lệ ướt duyên tình vẫn vương, bên ngoài gió mưa sao buồn vắng thưa. Buồn chất lên đầy bước chân giang hồ, bờ mắt rêu xanh màu nhung nhớ. Con tim ta hương thiết tha mong chờ, một nhịp cầu duyên nối qua đôi bờ. Con